Xin chào các bạn. Nếu nói Ấn Độ là một vũ trụ kỳ lạ, thì sau khi xem video này, chắc chắn bạn sẽ thấy Việt Nam đôi khi cũng không kém Ấn Độ là mấy. Bởi nhiều hành động đáng sợ của con người đã vô tình được camera quay lại, khiến không ít người xem phải tự hỏi họ làm gì vậy? Đứng vai trò là chuyên gia, hãy cùng mình khám phá và lý giải 45 hành động đáng sợ ở Việt Nam sau đây nhé. Ui giời ơi! Không hiểu sao, cậu bé cứ cầm hột quẹt rồi thử lửa ở khắp nhà. Đến khi thử lửa bông cỏ lau trang trí nhà thì làm cậu hết hồn. Cháy thật các bạn à! Gia đình nếu có trẻ nhỏ, các bạn đừng để chúng nghịch với bật lửa nhé. Thông minh lắm! Đúng là con trai của ta! Mới dọn hàng bán đồ ánh sáng, cô gái chạy xe máy điện tới mua hàng. Chủ chưa kịp mừng, cô gái đã giúp chủ tiệm dẹp hàng sớm. Nope. Đang chơi game lái xe thực tế ảo, không biết vì sao cậu bé cứ quay sang bên để ngửi, khiến cô gái chỉ biết cười trừ. Kiểu này khi mở kính ra, chắc cậu lên núi ở luôn quá. Hai người đàn ông không biết thuộc môn phái nào mà màn so tài khiến bao người hết hồn. Thứ 15 đời nhà Minh, đệ tử của phái Võ Đường Vân Phi Dương luyện thành công bộ môn Thiên Tầm Thần Công, đạt tới thiên nhâm bậc nhất cảnh giới. Cũng trong năm đó, môn chủ của vô địch môn Độc Cô Vô Địch cũng đã luyện thành công bộ thứ 13 của Diệt Tuyệt Thần Công, tự xưng là thiên hạ vô địch. Độc Cô Vô Địch sau khi liên kết với tứ đại môn phái, khiêu chiến với Vân Phi Dương tại đỉnh núi vô danh. Không lẽ công nghệ Việt Nam giờ phát triển đến nỗi xe bán hàng rong cũng được cài chế độ tự động chạy đi bán như thế này sao các bạn? Học với hành không biết thế nào, nhưng màn lùi xe của tài xế ô tô này đứng số 2 thì không ai dám giành số 1. Rõ ràng ở trước có hai người khiêng tấm tôn, vậy mà cậu bé đi xe đạp điện vẫn cứ thẳng một đường mà chạy, như kiểu không có ai. May mắn là người áo đen phản ứng nhanh, nếu không thì chết toang. Vào tiệm nail bán vé số, nhưng khi mời mà người ta không mua, cậu bé liền có hành động hộ báo cáo trồn một cách đáng sợ. Đây có lẽ là cái quạt tròn nghị lực nhất thế giới. Nope. Dù không còn một cái cánh, nó vẫn bị chủ bắt hoạt động không thương tiếc. Thay vì đi luôn vào nhà, cô gái lại đứng trước cửa tranh thủ làm động tác xoay, để rồi mất đà và lộn nhào như phim. Học theo TikTok,
dù tóc cho khô và cái kết. Cú đập đầu vào bàn tới tận Nepal còn nghe các bạn à. Camera vô tình quay được một thanh niên đang đọc báo, nhưng tiêu đề của tờ báo đáng sợ quá. Rồi chơi đi bạn, chơi đi bạn. Ơi cái này khó. Cái này khó nha bạn. Cái này khó nha bro. Ơi. Nhiều người thắc mắc vì sao anh shipper Grab lại có hành động phá hoại cái camera. Phải chăng những lần anh chàng vượt đèn đỏ vì tranh thủ giờ giao hàng đã bị camera này quay được? Còn bạn nghĩ sao? Câu trên cạn là có thật các bạn à, nhưng con mồi không phải cá tôm mà là cái iPhone. Có lẽ chàng trai muốn mở rộng đối tượng khách hàng nên anh chàng vào tận sở thú để tư vấn bán bất động sản. Bây giờ chị mua thì em giảm cho chị 50% luôn nha. Bây giờ em đang có sale 50%, tặng thêm một căn hộ nữa, căn hộ 4 mặt tiền ở giữa vùng Vinh luôn. Lấy chị chứ thấy chị hay leo trèo thì nhảy quá đó có khi nào mình mua sẵn một cái lô đất 2 mét vuông đi, chị nhảy mà anh chị rớt xuống dưới chị lọt cái hố cái liệu gì luôn. Ví dụ mình cũng có con cháu làm chung thì lo cho chị được. Với lại cái nhà chị cũng hơi nhỏ đó. Bây giờ chị mua đất mới chị xây lại căn nhà bự bự chở cho đàng hoàng đi. Chị ơi nha, chịu em không? Bây giờ em tư vấn với chị là chị thấy chị được không chị? Chị ơi. Không lấy luôn, không mua luôn. Tư vấn 10 người rồi từ sáng giờ. Cái chỗ này không ai trả lời. Bỏ nghề. Đi nhận tiền lì xì của nhà nước dịp 2 tháng 9, hai cụ vô tình gặp nhau. Thế là cuộc hội đàm cao tuổi đã diễn ra. Theo bạn thì khi nào mới kết thúc? Comment bên dưới phần bình luận nhé! Chàng trai đi nhảy, nhưng điệu nhảy đáng sợ quá, trông cứ như robot bị hỏng. Sau khi ngủ dậy và xem được đoạn video ghi lại hành động đáng sợ của mình, anh chồng chắc hướng nội cả đời luôn quá các bạn. Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Ủa gì vậy? Là sao vậy mọi người? Ủa là sao vậy? Không hiểu luôn á. Trời đất, cô dễ thương không? Dễ thương ghê chưa? Đó vậy đó. Lát gạch nền cho nhà, nhưng gia chủ phát hiện gạch lát có hoa văn lạ và đáng sợ lắm các bạn à. Anh em yêu lịch mình phát hiện được cái cảnh ngộ ngộ nha mọi người. Tâm linh nha. Tâm linh nha ơi. Gì có không? Đây là mọi người. Lần đầu tiên mọi người. Ghê quá à. Tên của ba nha mọi người. Ơi trời. Thanh niên lái ô tô bật xi nhan trái, nhưng lại bảo ta muốn rẽ phải. Kiểu này thì ai hiểu ý anh nổi. Cô giáo là cô giáo ơi, bạn mà đánh ai đấy thì em bị giật. Cái gì anh? Thì anh rẽ bên này, anh xi nhan bên này, anh rẽ bên này chưa? Anh xi nhan bên này thì anh đi đi. Hàng xóm hoảng loạn khi nghe nhà bên vang vọng tiếng cãi nhau.
Tính qua hòa giải thì mới biết cô gái đang hát karaoke. Rồi, tới công chuyện này. Nhìn cảnh con trâu tựa đầu lên chân chàng trai, chắc ai cũng rẽ ngang. Liệu bạn có dám nuôi một thú cưng 2 sừng thế này? Cả nhóm đang nằm trên xe bấm điện thoại thì cửa xe phía sau mở lên, làm ngại hết cả người đi đường. Không hiểu kiểu gì mà chiếc ô tô không chạy trên đường, lại bò xuống ruộng nằm đó. Mọi người đều thắc mắc ngôi nhà đang xảy ra chuyện gì mà lại có nhiều người bu quanh quay phim đến vậy. Thì ra chỉ có 2 ông bà cụ sinh sống. Như đây mà cô Giao không có mà tiền để đi xe luôn đó hả cô Giao? Nên mấy trước còn ngồi xuống luôn nha. Anh em ngồi trước đây, ngồi xuống cho anh em sao quay. Người đàn ông đi ô tô ngang nhiên đậu xe ngay trên đường để mua trái cây, khiến mọi người bất lực. Bạn là số 2 thì không ai là số 1. Bạn quá đẳng cấp luôn. Rồi, ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Camera vô tình quay được cảnh 2 mẹ con đang đi chơi cùng nhau. Nhưng có cái gì cấn cấn các bạn nhỉ? Mưa lớn làm con đường bị ngập nước và tài xế ô tô đã có màn lái xe làm người xem tưởng rằng xe có chức năng lội nước. Bình thường gặp nhau, chúng ta hay mời nhau ly cà phê. Nhưng mấy cô gái dân tộc vùng cao lại có cách chào nhau đến mấy anh nam cũng phải ngán. Làm cô hùng sống, nhưng do còn thiếu kinh nghiệm nên thanh niên chưa kịp chụp đồ cúng đã phải chụp ếch. Đang cắt tóc cho khách, nhưng nghe tiếng sấm sét, chàng trai lại có phản ứng khiến người xem và cả khách phải cạn lời. Đi chơi pickleball, cô gái có skill lấy bóng không ai đỡ nổi. Sao lại lấy bóng từ đó các bạn nhỉ?
Người Việt Nam chính là nhà phát minh ra món mì cà phê, bạn có tin không? Người đàn ông này thay vì chế cà phê vào ly thì lại cho vào tô mì. Từ đó có món mới xuất hiện là mì cà phê. Rồi rồi, ế công chuyện này. Theo bạn, hành động của người Việt nào là đáng sợ nhất? Nếu bạn còn thấy hành động nào khác đáng sợ hơn thì hãy chia sẻ với mọi người trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!